Điện hạt nhân nghe đã thấy hiện đại và phát triển lắm rồi. Nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận là tên gọi chung của chuỗi, không phải một mà là 2 nhà máy điện hạt nhân 1 và 2, được lập dự án xây dựng cho đến năm 2016 tại tỉnh Ninh Thuận, ngày nay là tỉnh Khánh Hòa và bây giờ đang tái hồi sinh. Trước hết, hãy xem nhà máy điện hạt nhân này nằm ở đâu và tại sao lại chọn vùng đất này. Việc chọn Ninh Thuận làm nơi xây dựng nhà máy điện hạt nhân trước hết vì địa lý rất hợp với loại điện đặc biệt này. Đây là một trong những vùng khô hạn của cả nước, ít mưa, ít lũ, hầu như không có sông lớn đổ trực tiếp qua khu vực dự án. Với điện hạt nhân, điều này cực kỳ quan trọng vì nó giúp giảm rủi ro ngập lụt, một trong những kịch bản nguy hiểm nhất đối với các nhà máy điện hạt nhân. Về địa chất, Ninh Thuận nằm ngoài các đứt gãy kiến tạo lớn, ít xảy ra động đất mạnh so với nhiều vùng ven biển khác. Nền đất tương đối ổn định, phù hợp để xây dựng những công trình bê tông cốt thép khổng lồ có tuổi thọ hàng chục năm. Điện hạt nhân không thể đặt ở nơi đất yếu nên yếu tố này gần như là mang tính quyết định. Xét về vị trí, Ninh Thuận là vùng thưa dân cư, quỹ đất lớn, dễ quy hoạch và tái định cư. So với vùng đồng bằng sông Hồng hay khu vực Nam Bộ, nơi dân cư dày đặc, Ninh Thuận cho phép nhà nước chủ động hơn trong việc đảm bảo an toàn lâu dài. Cuối cùng là một lợi thế không thể thiếu, đó là ven biển. Nhà máy điện hạt nhân sẽ cần một lượng nước ở đây rất lớn để làm gì? Để làm mát, và biển là nguồn nước ổn định nhất. Đồng thời, vị trí ven biển giúp vận chuyển thiết bị siêu trường siêu trọng bằng đường biển, điều gần như bắt buộc với các dự án hạt nhân. Đặt nhà máy ở Ninh Thuận cũng giúp cân bằng bản đồ điện quốc gia, giảm áp lực truyền tải cho khu vực miền Nam. Ninh Thuận được chọn vì hội tụ đủ các yếu tố khô, ổn định, thưa dân, sát biển, đúng với những gì điện hạt nhân cần nhất, không phải là nơi thuận tiện mà là nơi an toàn nhất, lý tưởng nhất về mặt địa lý. Vậy thì quy mô của nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận lớn cỡ nào? Trước hết phải hiểu về bản chất của điện hạt nhân. Điện hạt nhân là gì? Là trong lò phản ứng, các hạt nhân nặng như uranium bị tách ra. Quá trình này giải phóng một lượng nhiệt cực lớn. Nhiệt đó không dùng để nổ hay phá hủy mà chỉ để đun nước sôi, tạo hơi nước áp suất cao, làm quay tuốc pin, tức máy phát điện. Về bản chất, điện hạt nhân vẫn là điện hơi nước, giống thủy điện hay nhiệt điện, chỉ khác là nguồn tạo ra nhiệt mà thôi. Điểm đặc biệt của điện hạt nhân nằm ở chỗ rất ít nhiên liệu nhưng sinh ra rất nhiều năng lượng. Một lượng uranium nhỏ có thể tạo ra năng lượng tương đương hàng triệu tấn than, và quá trình này thì không thải ra khí CO2 trong lúc phát điện. Vì vậy, điện hạt nhân vừa mạnh vừa ổn định lại phù hợp với mục tiêu giảm phát thải dài hạn. Thế nên quy mô của 2 nhà máy điện hạt nhân tại Ninh Thuận là rất lớn. Mỗi nhà máy dự kiến sẽ gồm 2 tổ máy, công suất mỗi tổ vào khoảng từ 1.000 cho đến 1.200 MW. Như vậy, riêng Ninh Thuận 1 có thể đạt 2.000 đến 2.400 MW, và nếu cộng cả Ninh Thuận 2, tổng công suất toàn cụm có thể lên đến 4.000 đến 4.800 MW. Đây là những con số rất lớn nếu đặt trong phép so sánh với hệ thống điện quốc gia hiện nay của chúng ta. Hãy thử so sánh mà xem. Hiện nay nhà máy thủy điện Sơn La có công suất là 2.400 MW. Đây là nhà máy thủy điện lớn nhất Việt Nam. Con số này gần như bằng trọn công suất dự kiến của nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận 1. Nghĩa là chỉ một nhà máy hạt nhân ở Ninh Thuận đã tương đương với thủy điện lớn nhất của cả nước. Xếp sau Sơn La là thủy điện Hòa Bình, công suất 1.920 MW. Thì so với Hòa Bình, Ninh Thuận 1 còn lớn hơn rõ rệt. Và nếu tính cả hai nhà máy Ninh Thuận 1 và Ninh Thuận 2 cộng lại thì tổng công suất điện hạt nhân gấp hơn 2 lần thủy điện Hòa Bình. Ngay cả thủy điện Lai Châu, công suất 1.200 MW cũng chỉ tương đương một tổ máy điện hạt nhân ở Ninh Thuận. Tức là một tổ máy ở đây đã ngang một nhà máy thủy điện lớn. Còn cả cụm Ninh Thuận thì vượt xa từng dự án đơn lẻ hiện có về mặt thủy điện tại Việt Nam. Điểm khác biệt quan trọng thì nằm ở chỗ thủy điện dù có công suất lớn nhưng phụ thuộc rất mạnh vào lượng nước vào mùa mưa và mùa khô. Cái này thì chênh lệch rõ và chúng ta có thể cảm nhận thông qua lịch cắt điện, nhất là ngày xưa ở quê thì biết cắt điện khổ như thế nào. Trong khi đó, điện hạt nhân với công suất 4.000 đến 4.800 MW của cả cụm Ninh Thuận có thể chạy ổn định quanh năm, đóng vai trò điện nền. Nếu ví von cho dễ hiểu, thủy điện giống như một động cơ mạnh nhưng phụ thuộc vào thời tiết, còn điện hạt nhân là động cơ thậm chí còn lớn hơn và chạy đều suốt ngày suốt đêm, chẳng bị ảnh hưởng bởi cái gì. Vì vậy, khi so sánh với các nhà máy thủy điện lớn ở Việt Nam, có thể nói rằng cụm điện hạt nhân Ninh Thuận không chỉ lớn, không chỉ khổng lồ, không chỉ hoành tráng, mà là một trong những trụ cột công suất lớn nhất từng được đặt lên bàn quy hoạch điện của các quốc gia về cả quy mô lẫn vai trò chiến lược lâu dài. Với quy mô này, chỉ riêng cụm điện hạt nhân Ninh Thuận đã có thể cung cấp điện ổn định cho hàng chục triệu dân, đóng vai trò là nguồn điện chạy liên tục 24/7, không phụ thuộc thời tiết, không bị gián đoạn bởi mùa mưa hay mùa khô như thủy điện và cũng không bị chập chờn như điện gió hay là điện mặt trời.
Nghe rất hứa hẹn rồi. Vậy thì khi nào sẽ xây xong? Khi nào chúng ta sẽ được dùng điện hạt nhân? Trước hết phải nói rằng điện hạt nhân không phải là một dự án có thể làm nhanh. Đây là loại dự án mà người ta tính toán bằng cả chục năm vì nó liên quan trực tiếp đến an toàn chứ không phải xây nhanh đã là tốt. Từ giờ đến khoảng năm 2026 kết thúc, Việt Nam chủ yếu làm những việc dọn đường, tức là giải phóng mặt bằng, di dân, xây khu tái định cư cho người dân, rồi hoàn thiện giấy tờ pháp lý, hiệp định với nước ngoài, tìm vốn, nhân lực. Giai đoạn này nhìn bên ngoài thì chưa thấy nhà máy ở đâu, chưa có cái gì mọc lên, nhưng thực ra là việc bắt buộc phải làm và phải làm thực sự tốt, thực sự kỹ. Sau đó ước chừng khoảng từ năm 2027 trở đi, lúc này mới bắt đầu xây nhà máy cho đúng nghĩa. Đổ móng, dựng kết cấu bê tông, thép khổng lồ, xây lò phản ứng, hệ thống an toàn, nhà tuông bin phát điện. Giai đoạn này rất lâu vì mỗi bước đều phải kiểm tra thật kỹ, không có chuyện làm rồi sửa. Điện hạt nhân mà sai thì không biết sửa kiểu gì và cũng không chắp vá được. Đến khoảng 2030 trở đi, dù nhà máy mìn bề ngoài thì có thể đã xong nhưng vẫn chưa được phát điện ngay. Lúc này là thời gian chạy thử, kiểm tra an toàn, mô phỏng đủ loại tình huống xấu nhất. Chỉ khi nào mọi thứ đạt chuẩn thì mới được nạp nhiên liệu hạt nhân. Và đây là mốc cực kỳ quan trọng. Vì vậy, mốc Việt Nam có điện hạt nhân thực sự khả thi nhất là đầu đến giữa thập niên 2030, tức là khoảng chục năm nữa. Đâu đó khoảng 2035 đổ về đến 2032 nếu mà làm nhanh. Sớm hơn thì khó, vì không nước nào dám đánh đổi an toàn để lấy tiến độ cả. Tức là từ nay đến hết năm 2026 là dọn đường, cuối những năm 2020 là xây, sang thập niên 2030 thì Việt Nam sẽ có điện hạt nhân. Điện hạt nhân là câu chuyện dài hơi, làm chậm để đi rất lâu, đi bền, chứ không phải là làm nhanh cho kịp trước mắt. Xây rồi thì chúng ta mới thấy cái quý và cái hay của điện hạt nhân. Đây là loại điện chạy đều được ngày đêm như đã nói, không phụ thuộc mưa nắng, không phụ thuộc gió bão, không phụ thuộc mùa mưa hay mùa khô. Khi hệ thống điện có điện nền đủ mạnh thì điện gió, điện mặt trời mới phát huy được, chứ nếu toàn điện tái tạo thì lưới điện rất dễ chập chờn. Hiểu nôm na, điện hạt nhân giống như một cái trụ cột, còn các loại điện khác là các phần râu ria bổ sung. Thứ hai đó là điện hạt nhân giúp giữ an ninh năng lượng lâu dài. Than thì phải nhập, khí thì phụ thuộc vào giá cả của thế giới. Còn điện hạt nhân thì nhiên liệu hạt nhân ít mà lại chạy được lâu. Một nhà máy điện hạt nhân có thể vận hành 60 đến 80 năm, tức là thế hệ con cháu của chúng ta vẫn còn được hưởng. Với những nước muốn phát triển công nghiệp lớn, không có điện hạt nhân thì cũng khó mà đi xa được. Và điện hạt nhân rất sạch về mặt khí thải. Khi phát điện nó không thải ra CO2 nên phù hợp với mục tiêu trung hòa carbon. Vì thế nhiều nước dù từng e dè vẫn quay lại với điện hạt nhân, nhất là khi áp lực giảm phát thải ngày càng lớn trong những cái sản phẩm xuất khẩu sang châu Âu hoặc sang Mỹ. Ở Đông Nam Á đã có nước nào có điện hạt nhân hay chưa? Nhìn sang toàn bộ khu vực thì điện hạt nhân ở Đông Nam Á khác hẳn châu Âu hay là Đông Bắc Á, những khu vực phát triển hơn. Thực tế là khu vực Đông Nam Á gần như là không có điện hạt nhân. Cho đến thời điểm hiện nay, không có quốc gia nào ở Đông Nam Á vận hành nhà máy điện hạt nhân thương mại đúng nghĩa. Cái tên thường được nhắc đến nhiều nhất là Philippines, nhưng đây lại là một trường hợp rất đặc biệt, thậm chí mang tính bài học hơn là hình mẫu. Philippines, họ từng xây dựng nhà máy điện hạt nhân mang tên là Bataan vào cuối những năm 1970, đầu những năm 1980. Thời kỳ mà nhiều nước tin rằng điện hạt nhân là con đường tất yếu, nước nào rồi cũng sẽ phải xây. Nhưng mà cái nhà máy này xây xong gần như hoàn chỉnh, tiêu tốn hàng tỷ đô thì lại chưa phát ra được một tí điện thương mại nào. Sau khi chính quyền Marcos sụp đổ, dự án bị đóng băng do lo ngại về an toàn, tham nhũng và vị trí địa chất. Và suốt hàng chục năm, nhà máy này trở thành biểu tượng của một nhà máy xây xong rồi vứt đó, vừa tốn kém lại vừa gây tranh cãi. Nó khiến dư luận Philippines đến nay vẫn rất dè dặt với điện hạt nhân. Chính cái câu chuyện của nhà máy Bataan này xây xong rồi bỏ đó khiến nhiều nước Đông Nam Á khác thận trọng hơn. Khu vực Đông Nam Á cũng có một số đặc điểm khiến điện hạt nhân không phải nước nào cũng triển khai được. Nhiều nơi thì có mật độ dân số quá cao, một số nước thì có đứt gãy địa chất, có khí hậu khắc nghiệt, có thiên tai phức tạp và đặc biệt không phải ai cũng tin vào điện hạt nhân. Điện hạt nhân không chỉ là tiền, không chỉ là kỹ thuật mà cần một sự đồng thuận rất lớn. Điều không dễ ở những nước đang phát triển và một số nước ở Đông Nam Á thì vẫn còn nhiều bất đồng. Vì vậy có thể nói đến lúc này thì Việt Nam trong số những nước khác ngoài Philippines xây xong để đó rồi thì Việt Nam chính là nước đi xa nhất về mặt chuẩn bị. Indonesia cũng nghiên cứu điện hạt nhân từ lâu, thậm chí từng cân nhắc các lò phản ứng nhỏ nhưng vẫn lo ngại động đất. Malaysia và Thái Lan có đưa điện hạt nhân vào các kịch bản dài hạn nhưng luôn xếp ở mức xem xét, chưa dám đi đến quyết định triển khai.
Thế nên, nếu Việt Nam thực sự triển khai thành công điện hạt nhân thì về mặt khu vực, Việt Nam sẽ nằm trong nhóm rất hiếm ở Đông Nam Á làm chủ được loại điện này. Nó không chỉ là chuyện có thêm nguồn điện mà còn là dấu hiệu cho thấy trình độ quản lý, công nghệ và tầm nhìn dài hạn của đất nước đã bước sang một giai đoạn mới. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn có háo hức với nhà máy điện hạt nhân của nước ta hay không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.